chiên sườn. Giờ Mon phụ má máy này đi để má làm. Wow. Ngon. Mon. Ngon. Mon. Cái bột đó là Mon tự làm cả nhà nên nó lúc nãy là mình pha dừa rồi bắt đầu Mon cứ cho phô mai rồi lại chiên bột chiên giòn rồi lại bột bắt vô nữa rồi bắt đầu nó bị nhão luôn đó cả nhà. Giờ mình chiên đại luôn. Là mình ướp sẵn hết rồi, chỉ đâm qua bột rồi chiên sườn lên để mình tập ảnh tự làm. Anh gán anh bỏ lại nhưng mà giờ bỏ sao được, cái bột nó bị nhão rồi. Lý do là mình nghĩ là chắc là Mon bỏ phô mai luôn. Trứng nè, lăn qua một chiên xù. Giờ là xong ngay rồi.
Ừ.